Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Đây là cái món bánh mà trên YouTube rất là nổi tiếng luôn, cách đây 3 năm. Và lúc đó mình cũng có làm, nhưng mà mình chưa có chia sẻ. Hôm nay thì một số các chị em nói là do là dịch bệnh, ở nhà không biết làm gì, cũng như là không có bánh để ăn, thì hôm nay mình Khuyên sẽ chia sẻ cách làm này để chị em mình không có lò cũng như là không có máy nhồi bột cũng làm được bánh mì thơm ngon. Bây giờ mình cùng bắt đầu làm bánh mì nhân trứng sữa này nha. Bánh này sẽ có 2 phần, nhân và vỏ bánh. Trên màn hình là mình Khuyên chuẩn bị nguyên liệu để làm nhân. Sẽ có sữa tươi không đường, bơ lạc tức là bơ không có muối, tinh bột bắp, đường, một chút xíu muối với lại vani. Trước tiên mình lấy 300ml sữa hay là 300g sữa. Anh chị em và các bạn có thể cân hoặc là đông cũng đều được. 30g bơ. Đây là bơ không muối. Sau đó mình sẽ nấu cho tan bơ. Anh chị em và các bạn sẽ quậy bằng cái phới lồng này nè, sát với đáy nồi cho nó không có bị cháy. Không cần sôi, chỉ cần tan bơ là được. Khi mình nhìn thấy bốc hơi nước nóng lên như vậy nè, anh chị em và các bạn tắt bếp để qua một bên. Trong một cái tô mình sẽ tách lấy 3 lòng đỏ trứng gà. Trứng vịt nó sẽ bị tanh, anh chị em và các bạn làm trứng gà nha. Tùy theo nhà ăn ngọt ít hay nhiều thì mình sẽ cho đường. Mình cho 40g đường. Sau đó mình lấy phới lòng đánh lên cho tan. Cho vào đây tinh bột bắp 22g. Anh chị em và các bạn thích ăn nó cứng hơn thì mình cho nhiều hơn. Sau khi mình nhìn thấy tinh bột bắp nó đều với lại đường và trứng, lúc này mình cho cái sữa nóng ấm vô. Anh chị em và các bạn quậy đều. Sau đó mình cho qua nồi, nhớ lấy một cái rây mịn, mình cho qua rây. Nhớ cho vào đây một chút xíu muối. Sau đó mình để lửa lớn và quậy sát đáy nồi. Sau khi mình quậy hơi bắt đầu mình thấy nó đặc đặc ở dưới đáy nồi đó, mình hạ lửa thiệt nhỏ luôn. Tiếp tục quậy và đặt như vậy là được rồi. Thì mình cho tinh chất vani hoặc là cái gói đường vani này cũng được luôn. Gói này là 8g, nó là đường vani. Rồi mình quậy lại. Xong mình đã có nhân. Nó như vậy. Mình cho ra tô. Xong mình lấy một miếng ni lông folie, anh chị em và các bạn đậy lại và để sát để không bị khô mặt, đồng thời là không có bị tụ nước. Rồi mình để thiệt nguội. Bột bánh sẽ có sữa tươi không đường, 2 cái trứng gà, đường. Men làm bánh mì mình có thể chọn men instant hoặc là men active cũng được. Men này thì mình khỏi cần kích hoạt, mình cho luôn vô bột. Rồi muối với lại bơ. Bơ anh chị em và các bạn sẽ để nhiệt độ phòng cho mềm. Và bột mì. Bột mì đa dụng hoặc là bột mì làm bánh mì. Một cốc là khoảng 150g, mình lấy 2 cốc là 300g. Để bánh có độ dai thì mình sẽ lấy 250g bột mì đa dụng all purpose flour hay là số 11. Cho thêm 50g bột bánh mì số 13, tổng cộng là 300g. Cho luôn 30g đường nha. 1/4 muỗng cà phê muối, 2g. Sau đó mình trộn đều lên. Rồi mình cho 4g men, tức là 1 teaspoon hay là 1 muỗng cà phê. Như vậy. Cho vô 2 trứng lớn. Và tùy theo bột cũ bột mới, anh chị em và các bạn sẽ cho dao động từ 70ml sữa cho đến 80ml sữa. Nhồi tay mình sẽ cho ít sữa hơn là nhồi máy.
1/3 cốc 80ml. Sữa tươi không đường. Sau đó mình trộn lại. Chị em nào mình có máy á, thì lấy ra nhồi và nhớ cho thêm một chút xíu sữa vào đây. Sau khi mình trộn xong thì mình thấy nó kết dính hết rồi. Xin lỗi là hôm nay mình bị đứt tay, thành thử mình phải nhồi bằng bao tay. Mình chỉ cần nhồi cho nó kết dính lại thôi, khoảng 1 phút hoặc là 2 phút. Mình lấy ni lông folie đậy lại để cho bột nghỉ trong khoảng 2 phút. Mình cho 1 muỗng cà phê dầu ăn. Anh chị em và các bạn sẽ xoa cái mặt bàn, rồi xoa luôn cái tay của mình. Mình cho ra bàn nhồi. Mình sẽ nhồi như vậy nè. Quay qua, mình kéo ra vậy. Xong mình quay qua, kéo qua vậy. Anh chị em và các bạn nhồi từ 5 cho đến 7 phút. Khi mình nhìn thấy cái bột nó mềm như vậy nè, và gần như là kéo màng nó không có rách á, thì lúc đó mình sẽ dàn ra và gói bơ vô. Bơ lúc này nó cũng mềm nè, gói nó lại. Và các bạn nói mình khuyên thì từ sau khi mình cho bơ vô nó chảy đó, thì mình cứ nhồi cho đến khi nó kết dính lại, 3 hoặc là 5 phút nữa. Trước đây khi chưa có máy thì mình cũng nhồi tay, và mình sẽ nhồi cho đến khi bột kéo màng không rách. Tức là chị em và các bạn lấy một miếng bột nhỏ, dàn ra, mình thấy nó mỏng như vậy nè và không rách là được. Sau đó thì mình sẽ vo tròn lại, tạo cho cái mặt bên dưới nó bóng và nó phẳng như vậy nè. Mùa hè thì mình sẽ chỉ lấy một chút xíu dầu ăn mình thoa lên trên mặt bột, sau đó mình lấy cái chậu mình úp lại. Còn mùa đông á, anh chị em và các bạn sẽ xoa dầu ăn vào trong chậu, sau đó kiếm chỗ ấm mà ủ. Cái này mùa hè thì mình để nghỉ khoảng 10 phút, mùa đông là mình để nghỉ 15 phút. Nên chị em và các bạn ở những nơi khí hậu nóng á, thì mình cho nó nghỉ nhanh hơn nha, hoặc là lạnh thì mình cho nghỉ lâu một chút. Thoa dầu ăn tùy theo mình thích chia bao nhiêu cũng được, cái lớn cái nhỏ tùy thích nè. 8 cái nha. Sau đó mình đẩy một phần lên, anh chị em và các bạn sẽ kéo từ bên ngoài vô bên trong, rồi túm lại sao cho cái mặt này nè nó phẳng, rồi để xuống bàn mình xoay tròn cho nó phẳng. Và chỉ cần như vậy thôi là nó tròn phẳng. Nếu mình làm nhiều quá chút nữa cái mặt nó sần thì chút sau cái bánh không có đẹp. Rồi lấy khăn hoặc là cái ni lông folie, mình sẽ đậy lại để cho bột không có khô. Tiếp tục mình làm cho hết, và tiếp tục mình cho nghỉ 5 phút. Nhân mình sẽ chia làm 8. Sau đó thì cái nào lúc nãy mình vo tròn trước, bây giờ mình tạo hình trước. Anh chị và các bạn sẽ lật ngược lại, tức là cái mặt xấu mình cho lên trên cái cây này, nhớ thoa dầu cho nó không có dính. Sau đó cán ra,
Nhớ là không có được ủ lâu quá. Khi mình ủ lâu quá đó thì trên mặt bột nó sẽ có những cái bong bóng. Mình cho nhân, tạo hình tùy thích. Chị em và các bạn thích cái hình nào thì mình tạo hình đó. Rồi mình sẽ miết xung quanh lại. Sau đó mình lấy một cái mâm hoặc cái khay cũng được, thoa dầu ăn lên hoặc là lót ni lông folie. Mình làm gì cho dễ lấy ra. Nếu chị em nào không có thời gian thì vui lòng mình lướt bỏ qua những cái đoạn mình biết nha. Rồi sau đó mình cho ra cái khay. Và lúc mình để á, thì phải xa xa nhau để không thôi một chút nó nở nó đụng. Rồi mình cũng đậy lại luôn để tránh bị khô. Và các bạn hỏi mình khuyên thì tại sao khi lúc mình cán bột ra nó bị thun thun á, là do bột không có đủ chất lỏng nha, bị khô á. Và lúc đó mình ủ nó không có nở. Thành thử ra nhớ là cho đủ chất lỏng để sau khi mình tạo hình mình thấy nó mềm vậy đó, thì bánh sẽ mềm không bị cứng. Miết xung quanh lại để chút nữa nhân không có bị trào ra. Nhìn vào đây mình thấy cái mặt nó bóng nè, nó mềm lắm. Bên dưới này cũng bóng luôn. Thời gian ủ bột sẽ phụ thuộc theo thời tiết. Khi mà nóng, độ ẩm cao thì anh chị em và các bạn sẽ rút ngắn thời gian ủ lại. Nếu không thôi mình để nó nở quá đó thì khi nướng lên là bánh sẽ bị xẹp. Còn nếu như mà mình ủ chưa đủ thời gian thì bánh cứng và nhỏ chút xíu. Bột khi ủ đủ thời gian thì lúc này mình nhìn thấy nó căng lên và mình đi nướng. Để nướng bánh anh chị em và các bạn cần một cái nồi hoặc là chảo không dính, phải dày, bởi vì mỏng là chút nữa nó không có giữ nhiệt được. Mình cho nước vào nấu để làm nóng chảo. Hôm nay mình nướng 2 chảo luôn cho nhanh, cũng như là mình sẽ cần có 2 cái nắp nồi để chút nữa mình đậy. Và tùy theo cái chảo thì thời gian nấu nó sẽ khác nhau đó anh chị em và các bạn. Sau đó mình đổ hết nước ra. Và bếp có 9 số mình sẽ để số 4. Mình sẽ nướng 3 cái. Rồi đậy nắp lại và nướng cho đến khi mặt bên dưới vàng. Thường là 7 phút. Cái nào mà tạo hình trước thì nướng trước. Nhìn vô mình thấy nó nở ú nu luôn. Bây giờ mình kiểm tra coi nó vàng chưa. Anh chị em và các bạn nhớ để lửa nhỏ nha, đừng lớn quá. Chết rồi, hai thằng này dính lại với nhau rồi. Lật lại nè. Mình chỉ nên để lửa nhỏ thôi, nếu mà lửa lớn thì nó sẽ xấu. Rồi bây giờ mình sẽ hạ bếp xuống số 3 thôi. Và khoảng 5 phút nữa, tổng cộng là 10 cho đến 12 phút. Cũng bằng thời gian như vậy nhưng mà cái chảo này thì bánh nó chưa có vàng. Do vậy thời gian nướng bánh sẽ phụ thuộc vào cái chảo của mình. Tiếp tục mình sẽ để thêm 3 phút nữa. Như cái này là vừa nè. Tám cái. Bẻ ra cho anh chị em và các bạn nhìn thấy bánh nè. Ngon chưa? Anh chị em và các bạn thấy bánh này làm dễ không? Nếu như mình không có máy nhồi bột, không có lò nướng thì có thể nhồi tay và nướng chảo, cũng cho ra những cái bánh thiệt là thơm ngon luôn. Và mình khuyên chúc nhà nhà cùng ăn bánh ngon. Bây giờ xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại video kỳ tới.